I don't know about you, but the reason I came to Chan khi mà thầy tới thiền is because I had a need. Thầy có cái nhu cầu. I was not healthy. Đó rất sức khỏe không có. I was physically and mentally exhausted. Hồi đó là kiệt sức rồi, không còn sức, cơ thể tinh thần hết sức luôn nữa. And for some reason, when I came to that, I suddenly chose to do meditation. Đó một những cái duyên sao thì chọn thiền. Instead of going to exercise, I mean, because I used to go to the gym, belong to those gym memberships. Trước thầy thường đi gym, so I know about gym. I used to do martial arts as well. Và trước thầy cũng luyện võ nữa. I studied under a Korean 8th black belt degree, Kuksu, Korean martial art. Đó thầy học võ với ông võ sư người Đại Hàn, để bác đẳng, đại đen bác đẳng. Apparently he can walk on eggs. Sau đó ông có thể đi trên trứng. He walked on eggs. It's an American student of his disciple, his told me, he said he demonstrated to his student he could walk on eggs without breaking the eggs. He could walk on walls. Cool? Oh, Jim likes that. Yeah, it fascinated me too. See, now she's smiling. See, temporarily. It's very fascinating. But then, for some reason, I decided to practice meditation. Lúc đó là kiệt sức, bỗng nhiên thầy quyết định. I knew if I were to go to the gym, if I were to go to practice martial arts again, I would get better, get well. Thầy biết ở đó nếu mà trở về đi tập thể dục thể thao, chơi tennis hoặc là đi luyện võ thì chắc chắn là sẽ khỏe mạnh lại. I was interested in Tai Chi, interested in Chi Kung as well. Đó cũng muốn học Tai Chi, muốn học Khí Công. For some reason, I chose to do Chan. Mà lúc đó thầy chọn thiền. So I picked up my Chinese master's book. Thầy đọc sách Ngài Tiến Hóa. I came and saw his disciple, his master Hận Tở. Thầy gặp sư đệ tử Ngài Tiến Hóa là thầy Hận Đức at the Long Beach Monastery. He used to be there. Hồi đó thầy ở chùa Long Beach. And he taught me his brand of meditation. Thầy Hận Đức dạy thầy cái cách thiền của thầy. But I did mostly my master's. I followed mostly my master's instruction. Để theo lời cái cách huấn luyện Ngài Tiến Hóa nhiều hơn. And within about 3 months, I was fully recovered. Trong 3 tháng thầy khỏe lại. Okay, fully recovered. Hoàn toàn hoàn phục lại cái sức khỏe. And I never look back, và từ đó tiến bộ. I continue to improve very, very quickly. Và tiến bộ in terms of health. Tiến bộ sức khỏe, càng ngày càng khỏe. Okay. That's what meditation can do for you. Cái thiền nó có lợi cho đó thưa quý vị. Nó khiến quý vị càng ngày càng khỏe. Why is that? Tại sao như vậy? Why are you sick? Tại sao quý vị bệnh? Why are you sick? Usually, the reason you're sick is because you drain your energy. Lý do rất thông thường mà quý vị bệnh hoạn là tại vì quý vị bị phí sức. Okay? What is the energy drain? Phí nó sức nó phí chỗ nào? It drains, when your energy is drained, then your chi weakens. Nếu cái quý vị phung phí cái sức á, thì cái khí quý vị nó sẽ bị hao
hao tổn. Your body, the chi in your body naturally circulates throughout the entire body. Cái khí là cái gì đó? Chi is a life force, natural life force in you. Khí nó tự động nó lưu chuyển trong cơ thể quý vị. Okay? So the chi circulates throughout your body. Thì cái khí đó nó lưu chuyển tất cả cơ thể quý vị. And along with it, it brings khí nó lưu chuyển để nó làm cái gì? What for? It brings the blood, makes the blood circulate throughout your body. Khi nó chuyển như vậy thì nó đem cái máu đi khắp tất cả cơ thể quý vị. Okay? So if you keep on draining your energy, nếu quý vị phí cái sức quý vị, phí cái sức lực quý vị, then the chi flows a lot more slowly. Yes? Thì lúc đó cái khí quý vị nó bị tản mát, nó lưu chuyển, nó chậm hơn, mà nó ít hơn, nó yếu hơn. That's why blood doesn't get to your body. It doesn't circulate very well throughout your body. Vì vậy cái máu nó không lưu chuyển một cách tốt trong cái cơ thể quý vị. That's why you become weaker. You lack stamina. Vì vậy quý vị thiếu sức và quý vị yếu hơn. And you become sick eventually. Và tự động quý vị sẽ bị bệnh. Because certain parts of some of your organs are not getting enough blood to bring the nutrients. Tại vì có một số bộ phận có trong cơ thể quý vị nó không đủ cái máu, nó dẫn tới, nó đem những cái chất bào dưỡng, dinh dưỡng tới những cái cơ quan đó. Vì vậy mình bệnh. Does it make sense? Okay? So you drain because of this drainage of energy, and the biggest drain of energy is what? Và cái sức lực quý vị mà tản mát mà lớn nhất quý vị biết là cái gì? Do you know? Yes. Thinking, absolutely. Cái óc quý vị. The more you think, thinking the biggest energy drain that you have for most people. Suy nghĩ là khiến cái lực quý vị nó bị tản mát lớn nhất. And guess what? We're also proud to be able to think. Và cái vị we go to university to learn how to think. Cái vị nghĩ là rất hạnh diện quý vị có thể suy nghĩ được, đi học để tập suy nghĩ. Okay? And going back to why I was sick because I was worried. I was thinking, was working and thinking day and night for years, and got to the point where you spend more, you drain more energy than you are replenishing it. Thành cái vị mà bệnh hoạn thường tại cái vị phải phung phí cái sức mình nhiều quá mà không có bồi đắp lại đủ. Okay? That's why it happens. So when you meditate, then khi quý vị thiền, what happens when you meditate? You slow down your mental processes. It's a natural part of meditation. It doesn't matter what you do. Nên nếu quý vị thiền á, là quý vị tự động bớt suy nghĩ. Bớt suy nghĩ là bớt phí cái sức. So when you think less, then you have less drainage of your chi. Và quý vị bớt cái phí như vậy. And so naturally, you will be able to replenish a lot quicker. Tự động cái khí nó bồi đắp lại. All right? So far, so good? Furthermore, if you meditate, when you meditate, hơn nữa khi quý vị thiền, when you concentrate, you taught to concentrate, là quý vị thiền là quý vị tập chú tâm lại. Yes? Okay? You reduce your thinking. First of all, you reduce your thinking. Thiền là bớt suy nghĩ. You stop your mental processes from think one thing to the next. Óc quý vị nó quen nghĩ hết từ chuyện này tới chuyện khác. Yes? It's called the monkey mind. Okay? Như con khỉ. Monkey mind because the monkey climbs from branch to branch. Con khỉ nó thích đi từ cái cành này qua cành khác. Nó đu cành này qua cành khác. Okay, your mind is like that as well. It likes to go from one thought to the next.
Óc quý vị cũng vậy, là quen đi suy nghĩ từ một cái tư tưởng này rồi chạy theo tư tưởng khác. Right? And you have no way of stopping. Quý vị ngừng lại không được. Anyone is able to stop your thinking? Please raise your hand. Có ai mà ngừng được cái óc quý vị suy nghĩ, giơ tay cho thầy coi. Sometimes, no. Sometimes, yes or no? Sometimes you can. When are you able to stop your thinking? Khi nào quý vị có thể ngừng lại cái óc quý vị suy nghĩ? Come on, don't be shy. I'm curious. Who thinks that you can stop your thinking? Ai nghĩ rằng mình có thể ngừng suy nghĩ được? Please raise your hands. Tom feels he can stop his thinking. Yes, sir. When? When you're meditating. When you're meditating? Really? You think nothing? When Tom meditates, he thinks he can stop his thought processes. Okay, anyone else? Có ai nghĩ mình có thể ngồi coi thiền mà không suy nghĩ? Brady as well. Yes? Periods of time. Yeah. Periods of time. Okay. Who else? Jim says, well, maybe me. No. Maybe not me. It feels that it slows down, but I could never be sure that it was ever stopped. And Jim says, it feels like it slows down to trickle at times, but it didn't quite stop. He's not sure. His wife says the same thing as well. Hopeless. Yes, anyone else? Huh? When you meditate, khi quý vị thiền, and you're able to enter Samadhi, và quý vị nhập định, meditation is, the purpose of meditation is to enter Samadhi. Okay? Quý vị thiền để nhập định. No two ways about it. You meditate. The purpose of meditation is to enter Samadhi. Quý vị thiền, cái mục tiêu của thiền để nhập định. Did you know that? Quý vị biết cái đó không? When you meditate, you're supposed to enter Samadhi. Nói cách khác, mỗi lần quý vị thiền, quý vị đáng lý phải nhập định. Now you enter Samadhi, lúc quý vị nhập định, what happens? Your thought stops. Quý vị nhập định, rồi cái tư tưởng nó ngừng lại. Okay? When your thought stops, okay, that's called Samadhi. Lúc quý vị nhập định đó, nếu cái tư tưởng quý vị nó ngừng lại, cái đó gọi là cái định. So far so good? Does it sound familiar? Có ai có thấy cảnh giới đó chưa? Right? Your thought stops. That's called Samadhi. Thành cái định đó, and that's why people after they enter Samadhi and they come out of Samadhi, thành nhiều người ta nhập định xong ta xuất định. Okay? So Samadhi is something you enter and you exit. So far so good. Trình độ quý vị là quý vị có thể nhập định xong rồi xuất định. Okay? And the people who exit Samadhi, they say, oh, how come I, time passes so quickly. Chẳng hạn như lúc quý vị xuất định xong ta nói, có nhiều người nói là, ồ, nhưng thời gian sẽ qua mau quá. Sound familiar? Yes? Or the Mr. Cha back there, học cái ông nghệ sĩ. Okay, he's back there. Everyone look around, look at him. That's Mr. Cha back there. He's guilty of all the mess we have here. Cái ông đó là cái ông mà tạo biết bao nhiêu cái lộn xộn trong cái Phật điện này đó. Okay. That's you can has his fault. Đó là lỗi của ông đó. Not my fault. Okay. And yesterday
I watch him. Ngày hôm qua thầy coi ông làm việc. Okay, he's been here for 10 days already, over 10 days. Ông có hơn tới ngày mà tới đây cả 11 ngày rồi. From Korea, and yesterday I saw him install the statues. Ngày hôm qua thì ra thì quan sát ông gắn mấy cái tượng Phật. I noticed this. He started around 8:30 or so. Ông bắt đầu khoảng chừng 8:30. And he was done around 12:30 or so, a little bit past 12. Rồi 12 giờ rưỡi ông mới làm xong. Okay? And you know, he worked non-stop. Ông làm việc không có ngừng. There's 4 or 5 of us. They couldn't keep up with him. His job is to put the statues in their position. Cái ông này là ông gắn cái tượng Phật. Mỗi cái tượng Phật là ông gắn. He did it himself. Okay, wearing white gloves. Okay, mang cái găng tay trắng. And he installed one, and then next, and then next. Ông làm từng cái như vậy himself. Okay, non-stop. And there's 4 or 5 of them underneath and preparing the statues and unwrapping statues and so on, cleaning and giving to him. And 4 of them couldn't keep up with him. He had to wait. Ông này, một mình ông gắn như vậy, mà 4 người phụ cho ông làm không kịp. And he didn't need to rest, không cần nghỉ. Okay? And that's because he was in Samadhi, tại vì ông nhập định. So Samadhi, for most people, most of you don't realize, and quý vị biết cái định đó. Đại đa số quý vị không biết là cái định đó. There's 2 kinds of Samadhi, có 2 cái loại định. The Samadhi in stillness or Samadhi in motion, in movement. Cái định nó có trong cái tĩnh hoặc là cái định trong cái động. And yesterday was a proof. When I saw that man working, that's a proof that he was in Samadhi. So you can enter Samadhi while you are moving, while you are working. Nên quý vị chứng minh cho quý vị thấy rằng cái định nó có thể có trong cái động, là mình có thể nhập định mà làm việc. In other words, you can enter Samadhi and at work, and work at the same time. Có thể nhập định mà làm việc. You can enter Samadhi and write your PhD thesis. Quý vị có thể nhập định mà biên cái bài luận án của tiến sĩ của mình. Yes? That's how useful chan is. Các quý vị thấy cái thiền nó lời như vậy đó. Isn't that cool? Or you can end Samadhi and eat rice. That's important too. Hoặc mình có thể nhập định mà ăn. Okay? Did you know that? Yes, sir. Master, what does it take to enter Samadhi? What is it to enter Samadhi? Well, that's a different lecture. Okay. Làm sao nhập định bây giờ? I don't know. Thầy không biết. You guys are so greedy. Cái gì quá tham lam dễ sợ. You go to many meditation classes. No one ever told you you're supposed to enter Samadhi. Right? Cái vị học biết bao nhiêu chỗ thiền rồi, không ai nói cái vị thiền là phải nhập định. Yes or no? Right? No one teaches you supposed to enter Samadhi when you meditate. Không ai dám dạy cái vị là thiền là phải nhập định. Có không? Có ai nói như vậy không? Có không? Cái bác kia. Thiền làm gì? See, I asked this lady here. She really likes to meditate, and she investigates a lot of meditation stuff, meditation master. Cái bác này là thích thiền mà thích nghiên cứu thiền lắm. Okay. Mà không có chỗ nào nói là cái vị thiền là phải nhập định, đúng không? And no one ever tells her flatly, okay, bluntly, you meditate, you're supposed to enter Samadhi. And then why do you bother meditating if you don't enter Samadhi? Cái vị thiền mà không nhập định thì thiền làm cái gì? Aren't you wasting your time? Aren't you just chewing and not swallowing? Còn giống như thiền mà không nhập định, giống như mình nhai mà không nuốt vậy đó.
right? So, how do you enter Samadhi? Làm sao nhập định bây giờ? That's part of the paying class, not the free class. Cái lớp đó, cái lớp mà phải trả tiền, lớp miễn phí không có dạy. We don't teach about that. It's like a teaser. This guy's a teaser, and then we teach the real thing in the what we call the advanced class. Tom is totally unimpressed. He said, "I don't need the advanced class. I enter Samadhi." Yes. Before you you want to learn how to enter Samadhi. Trước khi quý vị muốn biết mình sao nhập định, how do you recognize Samadhi? Làm sao quý vị biết mình đã nhập định? How? One common thing for the people who do meditation, who do sitting meditation, những cái người rất thông thường, những cái người mà ngồi thiền, ngồi tọa thiền. When you enter Samadhi, Jocelyn, is what? When you sit and meditate, you enter Samadhi. How do you know? Okay. Sao mình biết? Your mind somehow blanks out. Bỗng nhiên cái óc của nó trống. Right, Tom? The mind blanks out. Brady? Jim? Yeah? I guess I wasn't sure what it exactly is because I used to run long distance Mm-hmm. when I was younger. Mm-hmm. Every Sunday I would run 8 miles around Mission Bay. And somewhere around 20 minutes, I would suddenly forget what I was doing. And then I would suddenly be on the other side of the bay. Mm-hmm. And I didn't know what it was, but I just thought it was a weird phenomenon, and I guess It's early Alzheimer's. Ông nào nói là lúc còn trẻ ông chưa mua chạy bộ 20 phút xong cái ông quên dài 8 dặm mà 20 phút xong bỗng nhiên tới thấy chạy 8 dặm xong rồi cái không biết là cái gì thì nó là bệnh Alzheimer lúc còn trẻ đó. It hits young people too, you know. Yes, sir. Thầy, mình nhập định thì con có một lần là có đang ngồi uống trà 4 giờ kém 10 phút sáng. He says, once I got up in the temple and then have some tea at 10 minutes to 4 in the morning, waiting to go to the Buddha Hall for the morning ceremony. And waiting 5 minutes to wake Master Xianqie up. It's the Caucasian monk, yes. And so he's drinking tea. She said, let's wait for 5 more minutes. Drink tea for 5 more minutes and then go wake the other monk up and do the morning ceremony. And all of a sudden, and then he suddenly, let's go wake him up. Rồi đang ngồi uống trà, cái nói là bây giờ phải đi đứng dậy đi kêu ổng. Then he looked at the clock. It's 10 minutes to 5. Thấy 5 giờ kém 10. That's Samadhi. While drinking tea. Cái đó là uống trà mà nhập định. Ask Mr. Cha, did he ever enter Samadhi drinking his tea? Yes? No? He just concentrated on drinking tea. That's it. There are two kinds of Samadhi again. The Samadhi that you concentrate on drinking tea versus Samadhi that you forget about time. Có hai cái loại định. Mình có thể ngồi uống trà mà chú tâm uống trà. Okay? That's Samadhi as well. But that Samadhi is more shallow than a Samadhi where you lose track of time. Ngược lại, cái định mà cái vị mà quên hết thời gian đó, cái định nó sâu hơn. So far so good?
That's why Samadhi is very useful. Thành nói quý vị biết cái định nó rất là có lợi. You can be in Samadhi and you continue to work. Quý vị có thể nhập định mà làm việc. Or you can be in Samadhi and you lose track of time. Và quý vị có thể nhập định mà quý vị quên hết tất cả. Okay? So in Jim's case, what he ran, and then he said, that's somewhere in between where actually you're able to physically function, and yet your mind is still in Samadhi, and yet, và cái vị giữa cái này, because for the deeper Samadhi is that you actually freeze, you really freeze. You're walking and you freeze, and when you in an hour, like 45 minutes later, you find out yourself, you are maybe still on one foot. Okay? That form of Samadhi, it happened to people. But if you're still able to run, it's in between. Thành ra có nhiều khi cái vị nhập định, cái vị vẫn đang đi, nhập định một cái, người nó đứng lại, nó cơ lại, nó đơ lại. Và nếu tiếp tục đi được là cái lời định đó nó trung dung ở giữa, nó không có sâu. Yes, Tom. When I go to acupuncture, Yes. and when she has me all set up, she'll leave the room for 20 minutes, Yes. and I'll go into Samadhi myself, and I mean, there's nothing in my mind until like. Were you on your back, lying your back, or lying face down? Lying face down. Lying face down, okay. And I don't come out until I can hear her open the door. She comes back, and this is maybe after 20 minutes. But I feel so rested, and I feel like I've been out for over an hour, 2 hours. Ông nói là ông đi châm cứu rồi ông châm xong rồi bà đi bỏ ra khỏi phòng qua các bệnh nhân khác, thì khách hàng khác thì ông quên hết tất cả cho khi bà trở lại 20 phút. It could also be sleeping. Not really? How can you be so sure it's not sleeping? Because my mind is blank, and it's not that I'm aware, but I can tell when I'm sleeping, when I wake up, and this is a lot different than that. What's the difference? An awareness, like when you're sleeping or you're waking up from the sleep, your mind is blank. And in this case, it's not blank; you're just rested. You sleep weird. My mind is very rested after I sleep as well. My mind is very rested in the sense that it's relaxed. I'm relaxed as well. Yeah. Well, when I sleep, I'm not relaxed because if I have a lot of things in my mind, everything is, everything is all messed up as far as my bed and covers and so on. But this is completely relaxed. So now you know this. I've been sleeping. I feel like I've been in that state of mind for, even though it's only been 20 minutes, I feel like I've been in it like 4 hours. Okay. That's the difference right there. Okay. So Tom just said that he goes to acupuncture, he enters Samadhi. Oh, that's a new one for me. Very good, very good. Ông này đi châm cứu, ông nhập định nữa luôn nè. Usually when you lie down, it's much easier to fall asleep. So his guy, Mr. Gentleman, he enters Samadhi or he lies down. Okay. Ông này thường when you lie down, usually you fall asleep. Well, I can't face down. I can't sleep. You can't sleep face down. Okay, that's why. Okay. For most of us, when we lie down, we doze off. Thường mình nằm xuống dễ ngủ lắm. Okay. That's why some monk who teach meditation is lying meditation. Okay. And they lie down and they meditate. Actually, sleeping meditation. It's no meditation there. When you lie down on your back, it's very easy to fall asleep. Cái vì mình nằm mà ngã lưng xuống á, rất dễ ngủ. I can't sleep when I face down. I see. I have to sleep on, for me to fall asleep, I have to sleep on my side. Yeah.
It's something, I don't know, I don't have no scientific thing, but for something about in your back, some nerves in the back, that when it's comfortable, the back is comfortable, it really makes you relax and makes you very easy to fall asleep. Tại vì cái lưng, sau lưng quý vị có những cái dây thần kinh đó, mà nếu quý vị mà cái lưng mà nó ngả, nó êm á, thì nó rất là dễ ngủ. Notice that? Okay. Anyway, where were we? I got distracted. I got sidetracked. Different, two different, it's three different, yes. All right. So, Mark is still waiting his answer. Ông chỉ vẫn đợi cái câu hỏi làm sao mà nhập định bây giờ. Okay, I'm still not done yet. See, it's called a teaser. Still not done yet about the state of Samadhi. Cái định là sao? Most teachers don't tell you this. Những cái người thầy dạy thiền, cái vị không giảng cái chuyện này. It's because Samadhi is so many forms of Samadhi. Tại vì có đủ cái loại định khác nhau. Vô lượng vô biên cái loại định. There's so many different forms of Samadhis. Okay? But when you enter Samadhi, that is when your chi flows the strongest. Tại khi mà quý vị mà nhập định như vậy là cái khí nó chạy mạnh nhất. Okay, so after you exit Samadhi, sau khi quý vị xuất định, you feel a surge in energy, right? Rồi sau khi quý vị xuất định, trở lại bình thường, bộ như thấy mình có sức nhiều hơn. Yes or no? You feel better, you feel blissful, quý vị cảm thấy an lạc. Yes? That's how you can tell you are in Samadhi. All of a sudden, you feel so energized. Bộ như mình thiền xong mình đứng dậy mà thấy có sung sức dễ sợ. Yes? You feel very peaceful. Bộ như thấy rất là an lạc. And sometimes it lasts for days. Okay? Nhiều khi cái an lạc đó nó có thể kéo dài cả 24, 48 tiếng. Experience that? You stand up, you feel good for easily 48 hours. Đứng dậy mà thấy có thể sung an lạc 48 tiếng đồng hồ, or higher, or longer. And that's because of your deep level Samadhi. Nó càng sâu chừng nào, cái an lạc nó càng lâu chừng đấy. The deeper level Samadhi, the longer your bliss. Make sense? That's how you can tell. And when that happens, your wife may be yelling at you, but you're not even bothered. Khi mình an lạc như vậy, vợ mình mắng mình, okay? Mình vẫn tỉnh bơ. Your husband beat you? What? You don't do that anymore? Well, different cultures. Hoặc chồng mình quýnh, mình tỉnh bơ, okay? Because nothing bothers you. Không có gì làm mình phiền. Sounds familiar? Yes? Đúng không? It's not like I'm advocating wife beating. Không phải thầy khuyên quý vị đánh vợ. Okay? I'm just demonstrating that even when you're beaten, when you're insulted, it doesn't even bother you. Chị thêm muốn kể cho quý vị biết khi sau cái định đó là quý vị bất cứ chuyện xảy ra mình không bị phiền não. You're not afflicted at all. Không bị phiền não. That's why we want to enter Samadhi. Vì vậy quý vị muốn nhập định. Got it? Say it again. That's why you want to enter Samadhi. Yes? Anyone else? Does it help? So, how do you enter Samadhi? Làm sao mình nhập định bây giờ? 12 more minutes. See, I have to look at the clock all the time because it's a free class. You know, you can only tell, you can give so much. And then how do you enter Samadhi? Is there a way to enter Samadhi? Có cách mà phương pháp nhập định được không? Oh, by the way, let me backtrack a little bit. Khoan trước. See, it's called another teaser. Professional, this is what professionals do.
Oh, by the way, I forgot to mention this. When you enter Samadhi, do your thoughts stop? Khi quý vị nhập định đó, cái tư tưởng quý vị nó ngừng lại là không? Who believes when you enter Samadhi, you stop thinking? Ai mà nghĩ rằng mình nhập định là có thể những tư tưởng mình nó ngừng lại, giơ tay thầy coi. Raise your hand, please. Those who believe when you enter Samadhi, your thoughts stop. Raise your hands. Those who believe so. Your thoughts stop. Only two of us. Có 2 người thôi. 3 of us. 4 of us. 5 of us. Do I have 6? No, your thoughts do not stop. You daydreaming. Đừng có tưởng bở. The mental processes has many layers. Cái tư tưởng quý vị nó có nhiều cái tầng lớp lắm. Okay? There's many layers in your thought processes. So when you enter Samadhi, it depends on which level of Samadhi. Thành mỗi lần quý vị nhập định đó, tùy cái trình độ cái định, cái loại định của quý vị. Most of your Samadhi levels, your thoughts do not stop. Những cái quý vị nhập định bây giờ, cái tư tưởng quý vị nó không ngừng lại đâu. Only some of the thought processes stop. The more refined, the finer thoughts do not. At his level, at her level, the thoughts do not stop. The finer thoughts do not stop. Cái trình độ quý vị đó, những cái tư tưởng nó vi tế, nó không có ngừng đâu. You're not aware of them even. Quý vị không có biết là mình có những tư tưởng rất là vi tế thôi. That's why you think your thought stops. Thành vì vậy cái vị tưởng là nhập định là cái đầu mình trống, có nghĩa là tưởng là tư tưởng nó ngừng lại, thì không có đâu. You still have these very fine thoughts underneath. Cái vị nhập định như vậy vẫn có tư tưởng nó rất là vi tế, nó vẫn hoạt động như thường ở dưới. You don't believe me? It's okay. There's no point talking to you. Okay? But still, when at your low level samadhi, mặc dù quý vị nhập định trình độ, cái định lực quý vị nó chưa được cao, mà and yet some of the thought process stop already. Thành ra quý vị một cái loài tư tưởng nó ngừng lại. So far so good. Have you got a clue now how to enter samadhi? Thành quý vị thấy làm sao thầy trả lời khéo cho quý vị biết làm sao nhập định chưa? You got it? Huh? Yes? Okay, then you don't have to join the paying class. Got it? So in order to enter samadhi, you stop these various types of thoughts. That's all. Ta muốn nhập định là quý vị phải biết ngừng lại những cái loại tư tưởng đó. For example, some skilled meditators, ví dụ có những cái người mà có công phu thiền, they said, I stop these thoughts, then I attend this samadhi, and I stop more thoughts, I enter a higher level of samadhi, and more, and more, and more, and more, and more. Thành ra những người có công phu thiền, họ nhập định bằng cách nào? Họ ngừng những tư tưởng này, xong những tư tưởng khác, và càng ngày cái thiền định nó càng ngày nó càng sâu. That's how you do it. Boring, huh? This is, no? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. During the time those thoughts slow down, or you're in the samadhi stage, does one aware of the surroundings?
then you lose track of your surroundings as well. But when he's entered Samadhi, when he's working like that, he's highly aware. Okay? But it is a shallow form of concentration that enables you to be aware of your surroundings. Có những cái loại định nó sâu á, mà trong cái tỉnh á, thì quý vị mất không biết gì hết á. Okay. Cái loại nó sâu hơn. Còn cái loại định như hồi này thì nói cái ông nghệ sĩ này mà ông làm tượng đó là ông cái sự awareness tiếng Việt là gì? Ông ý thức của ông rất là cao, ông biết rất là nhiều. Okay? He's very aware. Để như vậy cái loại định đó nó không được sâu. Okay? So your samadhi is naturally reflects on your needs. Anh nói tóm lại là cái định quý vị nhập đó nó tương ứng với cái nhu cầu của quý vị. Naturally, when you have the skills, thì quý vị có cái khả năng rồi đó. You naturally enter the shallower to a deeper level of samadhi, depending on the environment, depending on your needs. Thành quý vị sẽ tự động nhập cái định, cái loại sâu hoặc cái loại mà càng hơn á, không được sâu bằng á, tùy cái nhu cầu, tùy cái môi trường của quý vị. Okay? So, for example, in the morning, we have a lot of noises. Your samadhi is probably a bit shallower. Thằng hồi sáng bắt đầu thì quý vị chắc là định nó rất là không được sâu, tại vì nó ồn ào dễ sợ. Okay? But eventually, you can block all of it out, and then you lose track of everything. Then it's a deeper level of concentration. Và từ từ quý vị tự động nhập vào cái tiếp tục ngồi sẽ nhập vào sẽ quên hết tất cả. And that's when your chi is the strongest. Lúc đó khí quý vị nó mạnh dễ sợ. And you will heal yourself. Lúc đó quý vị sẽ chữa bệnh đấy. It's the most effective form of self-healing. Và cái chữa bệnh đó là cái mà nó hữu hiệu nhất. Okay? Because when you go to acupuncture, khi quý vị đi châm cứu đó, it's only localized, whereas meditation is the entire body. Cái vị châm cứu là châm cứu từng chỗ thôi. Còn lúc mà thiền là thiền nó chữa hết tất cả cái thân của quý vị. Okay? So, in conclusion, Chan is the best way to maintain your health and to heal yourself. Nói tóm lại, cái thiền là một cái phương pháp hữu hiệu nhất để quý vị bảo tồn sức khỏe quý vị hoặc là tự chữa bệnh lấy. Questions? Ai thắc mắc gì không? As you become more skilled, quý vị càng thiền càng nhiều, còn có kinh nghiệm hơn. And then you are able to enter samadhi at will. Từ từ quý vị có thể nhập định được, tùy hỷ. At your level right now, you cannot do that. Hiện bây giờ trình độ quý vị chưa tới cái khả năng đó. Okay, and that's why as you become better and better, your samadhi, you have much better control over your samadhi. Cái vị mà công phu càng ngày càng cao thì cái vị có cái khả năng nhập định nó càng dễ dàng, càng lẹ hơn nữa. Okay, so for example, if you reach the 9th level of samadhi, chẳng hạn như cái vị mà nhập vào cái cửu định, okay, until before the 9th level of samadhi, trước mà cửu định đó, okay, you still have thoughts. Lúc đó cái vị vẫn còn cái tư tưởng,
when you enter Samadhi, quý vị nhập định nó vẫn còn suy nghĩ ở trong đó. Very, very fine thoughts. It's still running around in your heads. Những cái tư tưởng rất vi tế nó vẫn tiếp tục nó chạy như thường. When you reach the ninth level of Samadhi, quý vị tới cửu định, then all fine thoughts stop as well. Lúc đó những cái tư tưởng vi tế nó ngừng lại luôn đó. That's when your thoughts really are stopped. Lúc đó có thể nói là cái tư tưởng quý vị nó ngừng lại. So if anyone, so that's a trick question I asked earlier. Hồi sáng thầy hỏi cái vị chọc cái vị chơi vậy thôi đó. Because I know none, these people who raise your hands, none of you in ninth level Samadhi yet. Thầy biết những người giơ tay của nói là tôi cái tư tưởng ngừng lại, thầy chọc quê ở thôi đó. Tại vì thầy biết họ không phải là cái cửu định. Actually, to embarrass them further, là họ còn mất mặt hơn nữa. They're very far away from ninth. Okay, họ còn thấp hơn cửu định xa lắm. Okay, that's why there's no way the thought can stop. Thành ra không cách nào ngừng tư tưởng được. On the other hand, if you get to ninth, lúc đó quý vị tới cửu định, stop at will. Rồi quý vị ta ngừng tư tưởng lúc nào cũng được hết. At will. Okay, lunch time. Mời quý vị dùng trưa. All right.